trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị có một cô nàng búp bê mới cùng với những bộ quần áo mới nha, và cả những mái tóc cùng với những đôi giày rất là xinh xắn. Và bây giờ thì chị sẽ cho cô nàng búp bê mặc thử những bộ đồ mới của ngày hôm nay nha. Bộ đầu tiên sẽ là một cái đầm màu xanh dương. Rất là xinh xắn đúng không nè? Và chị sẽ đi cho cô nàng búp bê một mái tóc màu vàng nhé. Cùng với một đôi giày sandal màu hồng. Các em thấy bộ đồ này như thế nào nè? Tiếp theo thì chị sẽ cho cô nàng thử một bộ cái đầm màu hồng nha. Một chiếc đầm liền màu hồng. Cùng với mái tóc màu xanh dương màu xanh lá thật là nổi bật nha. Và chị sẽ cho đi lại đôi sandal màu hồng nhé. Trông rất là ổn đúng không nè? Và tiếp theo thì chị sẽ thay cho cô nàng búp bê bộ đồ màu nâu đất này nhé. Trông rất là năng động đúng không nè? Và chị sẽ kết hợp với đôi giày màu xanh lá ở bên dưới. Có lẽ là đôi sandal màu hồng vẫn hợp hơn nè. Và với một mái tóc được búi hai bên. Các em thấy sao nè? Tiếp theo thì chị sẽ cho cô nàng mặc một cái chân váy màu xanh dương nha. Một cái chân váy dài cùng với cái áo, một chiếc áo kiểu. Có lẽ là chị sẽ đi giày trước cho búp bê nhé. Xong rồi chúng ta sẽ mặc cái đầm che lên đôi giày nè. Và một chiếc áo kiểu hai màu tem là màu xanh lá. Và chị sẽ cho cô nàng búp bê một mái tóc màu hồng. Có lẽ thì màu vàng nha. Các em thấy sao nè? Tiếp theo thì chị sẽ cho cô nàng búp bê mặc thử cái chân váy màu vàng nha. Sẽ kết hợp với một đôi giày màu xanh dương. Và một cái áo cũng một màu xanh da trời nhẹ nhé. Cùng với mái tóc màu hồng đầy cá tính nè. Các em thấy bộ đồ này sao nè? Rất là xinh đúng không nè? Tiếp theo thì sẽ làm một cái đầm màu hồng với cái cổ áo được thiết kế rất là đặc biệt luôn nè. Kết hợp với một đôi sandal màu hồng. Và một mái tóc màu hồng luôn nhé. Các em thấy như thế nào nè? Và nếu như chị đổi sang mái tóc màu vàng trông sẽ như thế nào nhỉ? Cũng rất là xinh đúng không nè? Và cuối cùng chính là một bộ đồ dung súp nè, với phần áo được thiết kế trễ vai. Và phần quần đùi thì chị sẽ kết hợp với một đôi giày màu xanh dương cùng với cái tất cao nha. Chị sẽ thử với một mái tóc màu xanh lá nè. Hoặc là một mái tóc màu hồng. Vậy là cô nàng búp bê của chúng ta hôm nay đã thử xong hết tất cả các bộ quần áo cũng như mái tóc rồi nha. Sau khi xem xong video này, các em thấy đâu là bộ đồ đẹp nhất và mái tóc đẹp nhất? Hãy cho chị biết ngay bên dưới video nhé. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm những ra bộ quần áo xinh đẹp này và cùng với những mái tóc này nhé. Nếu như các em muốn lấy hình ảnh thì các em hãy bình luận ngay bên dưới video và chị sẽ gửi cho các em nha.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.